Mến chào tất cả các bạn, rất vui chúng ta lại được gặp nhau. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách vẽ trang trí lên chiếc túi da. Rất là đơn giản luôn nhưng mà cũng không kém phần sang trọng đâu. Nào cùng bắt đầu nha. Chúng ta cần chuẩn bị cọ, màu và một chiếc túi da. Hôm nay rất là xin lỗi các bạn vì màu nhìn không được rõ lắm, nhưng mà chỉ có một chút xíu đòn đầu thôi. Các bạn có thể phác thảo sẵn bằng chì trắng, như vậy thì nó sẽ dễ dẻ hơn. Nhưng mà nhớ là chúng ta sẽ vẽ rất là nhạt ha. Dùng màu trắng và tím với câu bàn số 4 để tạo những cánh hoa. Sử dụng màu tím pha một chút đen để tạo độ sâu cho nhị hoa. Tiếp theo, để tạo dây leo thì chúng ta dùng cọ tỉa và màu xanh đậm. Với chiếc lá thì mình dùng cọ đầu tròn, lấy màu xanh lá cây và màu xanh độc chú. Có thể tăng độ đậm bằng cách là chồng thêm một lớp nữa.
Video đến đây là sắp kết thúc rồi. Hy vọng các bạn có thể tự thực hiện một chiếc túi xinh xắn cho riêng mình nha. Nếu các bạn thấy video này hữu ích, nhớ chia sẻ giúp mình. Và đừng quên ủng hộ kênh bằng cách nhấn nút like và subscribe nữa. Nếu có thắc mắc gì các bạn cứ để comment ở bên dưới, mình sẽ trả lời sớm nhất có thể. Và đừng quên nhấn nút chuông kế bên để nhận những video hữu ích tiếp theo của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Bye.